Xin chào tất cả các bạn đã đến với thế giới mô hình giấy. Và ngày hôm nay mình xin giới thiệu với các bạn một mẫu xe tăng bằng nhựa nha các bạn. Đó là một kit mô hình bằng nhựa, chiếc xe tăng chủ lực của Nhật. Đó là chiếc Step 10. Đây là xe tăng nhựa với tỷ lệ là 1/35. Và đây là một số hình ảnh vui vẻ của chiếc Style 10 Nhật Bản chiến đấu với con Godzilla nhé các bạn. What we do here is go back. Bây giờ chúng ta hãy cùng nhau xem qua vẻ bề ngoài một chút của chiếc Style 10. Nói sơ qua một chút về chiếc xe tăng chủ lực của Nhật Bản Type 10. Thì chiếc xe này có giá trên thị trường là khoảng 8,4 triệu đô vào năm 2014 và được sản xuất vào năm 2010. Chiều dài của nó vào khoảng 9m4, chiều rộng 3m2, cao 2m3. Kíp lái gồm 3 người, chỉ huy lái xe và súng. Pháo thủ á các bạn. Xe có nòng súng chính 120 ly với hệ thống nạp đạn tự động. Ngoài ra nó có hai nòng phụ, một nòng 12 ly 7 và một là nòng 7,62 ly. Động cơ 1200 mã lực. Kit mô hình của chúng ta là thuộc hãng Tamiya của Nhật Bản với tỷ lệ 1/35 và chiều dài 273mm. Súng máy chúng ta có thể xoay được nha các bạn, xoay lên xoay xuống, và hai cái anten sau lưng của tháp pháo rất là nhỏ và rất là mạnh. Bên hông thì có rất là nhiều cái như là pháo này nọ. Nòng súng chính rất là đẹp. Chúng ta cùng xem qua tháp pháo của chiếc Style 10 này. Trên nòng tháp pháo chúng ta có hầm của chỉ huy, súng máy M2 và nòng súng chính, và rất là nhiều cái cảm biến nhìn nó rất là đẹp. Phía sau có các chi tiết như là tải anten, lưới tản nhiệt ống xả và nhiều loại thiết bị hơn nữa nằm ở bên trên tháp pháo. Xích nhựa cho độ đàn hồi co giãn rất là tốt. Với những cái tấm chắn dùng để che cái bánh xích. Phần trước xe có hai đèn pha lớn nhỏ.
có một số chi tiết như là lưới tản nhiệt, ống xả và cáp kéo. Và đây là chi tiết sợi dây cáp kéo của chúng ta. Và đây là hai cái anten rất là dài và nhỏ mảnh của chiếc xe tăng của mình. Ngoài ra nó còn có những cái như là cái canh xăng, rồi những cái chi tiết nhỏ, những cái gờ, những cái móc sắt. Những cái chi tiết này mình phải dán một cách cẩn thận nha các bạn. Chúng ta cùng chiêm ngưỡng lại chiếc xe tăng Type 10 Nhật Bản. Đây là một kit nhựa, cho nên mình sẽ không có link tải về như những chiếc giấy. Và nếu các bạn xem video clip này các bạn thấy hay, các bạn hãy share cái kênh của mình với mọi người và hãy subscribe cho mình để được xem thêm những cái clip tiếp theo nhé các bạn. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem.